Alo, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay là ngày 8 tháng 9 nha các bạn. Mình sẽ review event cũng như là thời tiết cho các bạn xem. Mây cung chứ nha các bạn. Hôm nay là có mưa và tuyết nhiều. Mưa là lúc 9 giờ 50 đến 10 giờ 50 sáng. Còn tuyết nhiều là lúc 16 giờ 43 phút cho đến 17 giờ 43 phút nha bạn. Các bạn tranh thủ vào Bắc nha. Nạp tiền in qua hết nha bạn. Ở mốc 1 xu là vé cao cấp là xu sáng. Ở mốc 100 xu là đá ép nha bạn. Ở mốc 300 xu là biến chuyền thần. Ở mốc 500 xu là biến chuyền sử. Ở mốc 800 xu là gương lửa skill đá tẩy tư chất thẻ reset master. Ở mốc 1.200 xu là một cái bằng khen mừng lễ master đó. Ở mốc 2.200 xu được một cái sẽ được thẻ đột phá nha. Ở mốc 3.200 xu là mảnh của Tabu cùng với Suichi cũng như là hộp phụ kiện sử và 500 cộng 6. Ở mốc 6.200 xu là gương đeo sử nha. Ở mốc 9.600 xu là tủ Pokemon. Ở mốc 18.000 xu là 501 sao nha bạn. Hộp đá quý sử với truyền master gương đeo sử nha. Ở mốc 38.000 xu thì được một cái sách thị điện sách cộng sách thị điện sách 1 sao nha bạn. Sách thị điện sách 1 sao. Hộp đá quý sử với truyền master gương đeo sử. Nạp tiền kinh qua hot 2 nha bạn. Ở mốc 1 xu từ một con danh đốt nha bạn, miễn phí nha. 500 cộng 3 nè. Ở mốc 1.588 xu được một con áp Pikachu nha bạn. Bút điện nè, rồi gương chuyền cao cũng như là khi bắt đầu đánh sẽ có 50% nậu nha bạn. Cúp X10 cao cấp thì vẫn là Tabu cùng với Suichi nha các bạn. Đây, tiêu phí vẫn như ngày hôm qua nha. Xếp hạng nạp với xếp hạng tiêu phí mình không nói nhiều nữa nha. Điểm danh nè, shop quà, mảnh Thunderlord, Landlord, gương hiện hình, bộ đá chuyền, thể lực nè, sách đa sách hệ băng, sách đa sách hệ yêu, đá bí ẩn, xu sáng, mega. Bàn quay nha bạn. Event đổi nha. Qua Black nè, hãy đột phá, đá này nè, đá tẩy tư chất nè, hãy ép gợp, rồi với mấy cái đậu cụ, đá sao chổi đồ. Nạp tiền chọn quà thì mình không nói nha bạn, ngày hôm qua có rồi, mình có nói rồi nha bạn, cũng không có gì hot hết. Tiêu su liên server nha bạn. Hiện tại thì top 1 là bạn Nabina nha bạn, server 432 nha bạn. Tích tiêu su là 65.000 xu nha bạn. Event này còn tới 1 ngày 18 giờ lần. Nếu là những ví dụ như là những event mà đồ của Ultra Xanh Ultraman đó, thì là số xu này đã tăng lên rất là nhiều nha bạn. Nhưng mà tại vì là event này là lấy phiếu fiction cũng như là vương miện vàng thì không hot cho lắm, cho nên là tiêu xu cũng ít chắc không nhiều đâu. Với lại không có cá vàng nữa, cho nên là cũng ít người đua nha bạn.
Hôm nay quiz 2 nha bạn. Chúng ta sẽ đi quét chút nào. Đây Hangucha nha bạn. Để gánh rảnh rồi mình đánh luôn.
Ờ, vậy là hôm nay là ngày 8 vậy là hôm nay là ngày 8 tháng 9 nha bạn. Mình đã review event cũng như là thời tiết các bạn xem rồi. Nếu bạn thích video này hãy like, share và subscribe cho mình nhé bạn. Mình xin kết thúc video tại đây. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn những video sau.